lắp nó rơi vào hiện tượng là các cái khe này nó không đều nhau, hoặc là nó sẽ bị lệch như này. Đây, như các bạn nhìn thấy này, chỗ này, đây, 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 hoặc là nó sẽ bị như này, đây, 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 hoặc là có thể cái khe này bằng nhau nhưng mà nó lại bị nhô sang. Đây. Chúng ta không thể dùng đinh để đóng vào hoặc dùng súng bắn đinh để bắn vào phía bề mặt nó được, bởi vì nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng thẩm mỹ. Cái thứ hai nữa là chúng ta không thể dùng vít để bắt vào bề mặt của nó, bởi vì có những hệ ngăn kéo tủ hoặc là hệ cánh tủ họ không sử dụng tay nắm, không sử dụng núm, họ sử dụng bản lề tip on hoặc là các hệ tay nắm âm hoặc khoét rãnh âm để kéo ra, nên là chúng ta không dùng được một cái liên kết bên ngoài nào có thể tác động vào đấy được từ bên ngoài vào. Đấy. Vậy thì cách để chúng ta có thể thực hiện cái việc đấy đơn giản làm sao, như thế nào, thì các bạn hãy theo dõi chi tiết sau đây nhé. Vậy thì có cách nào để chúng ta đơn giản nhất có thể thực hiện được? Thì việc đầu tiên là chúng ta xác định cái khoảng cách ở đây. Ví dụ như là chúng ta nhìn thấy đây, khe nó của nó rơi vào khoảng độ tầm hơn 2 que kem một tí. Đấy. Chúng ta thấy đó, các bạn nhìn nhá. Chúng ta có thể chúng ta dùng thước hoặc cái gì đó. Đây là mô tả cho các bạn dễ nhìn. Chọn cái khoảng cách để cho nó phù hợp. Đầu phía bên này chúng ta cũng tương tự. Đó, các bạn nhìn rõ không? Như vậy là cái khoảng cách này, khe trên này, khe trên này, chúng ta đã nhìn thấy hai cái này nó đã bằng nhau. Và chúng ta xác định nốt một cái vị trí ở trên này. Đầu tiên chúng ta cần làm là chúng ta lấy khoan này, chúng ta khoan những vị trí mà chúng ta cần để liên kết từ sau lại. Ví dụ như việc đây đã khoan sẵn rồi. Bước tiếp theo chúng ta cần phải làm đấy là chúng ta kiếm lấy một cuốn băng dính hai mặt các bạn nhé. Đấy, sau đó chúng ta dán vào các vị trí này, như đây Việt đã dán sẵn này. Đấy, chúng ta có thể dán thêm một lớp khác, lớp nữa cũng được, cho nó dày lên. Các bạn có thể là dùng thêm cái keo này để chúng ta gắn vào phía bên trong cũng được. Nếu như mà cái dây ngăn kéo đó nó quá chặt, nó gắn vào lớp bên trong này, gắn bên trong này, đợi cho keo nó khô. Sau đó chúng ta từ từ kéo nhẹ nhàng ngăn kéo chúng ta, nhẹ nhàng các bạn. Đi ra khỏi đây chúng ta bóp chặt lại để chúng ta nó sẽ chặt hơn. Ok, đấy, các bạn đã thấy nó dính lại rồi. Việc của chúng ta bây giờ tiếp theo là chỉ liên kết cái vít lại. Nó có một cái lẫy này các bạn, đây, có một cái lẫy, đây, nó gạt lên, đây, gạt lên, kéo ra. Bên kia cũng tương tự như thế các bạn. Bên kia thì thường ngược chiều lại, chúng ta gạt xuống, sau đó chúng ta kéo ra. Đó. Như vậy ngăn kéo của chúng ta đã được kéo ra ngoài. Nếu mà chúng ta dùng cái khoan này, cái khoan ngồi trước này, cái khoan ngồi trước, chúng ta dùng tô vít. Còn không thì các bạn dùng nhà các bạn có khoan thì chúng ta khoan này, bắt vít này. Sau đó chúng ta lắp lại ngăn kéo này các bạn nhé. Bạn nhớ đặt cái dây vào cái rãnh này. Đặt vào rãnh này. Đấy. Phía bên này cũng tương tự. Đó, các bạn đẩy từ từ vào. Đấy, khi nào các bạn nghe tiếng tạch cái tức là kéo đã xong xuôi. Đây các bạn thấy các khoảng cách rất là đều, khe khẽ, rất là đơn giản.
Xin chân thành cảm ơn các bạn đã xem video. Hy vọng qua cái video vừa rồi thì các bạn có thể có thêm kiến thức cho mình để các bạn có thể tự sửa những cái hỏng hóc ở nhà của mình, hoặc là các bạn có thêm nếu như các bạn là thợ thì các bạn có thể có thêm cho mình những cái giải pháp để thi công làm sao đảm bảo tính thẩm mỹ cũng như chất lượng cho khách hàng của mình. Nếu như các bạn thấy cái video của mình có ý nghĩa hoặc là ai cần thì các bạn hãy chia sẻ giúp cho mọi người để mọi người có thêm thông tin.